Hi everyone, welcome back to my channel, and today I'm going to unbox my very first iPad Pro 11-inch 2020. I'm so excited right now, and in this video I'm going to speak Vietnamese mixing with English. Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình Khoa Chemicals. Và hôm nay thì mình sẽ unbox cái iPad đầu tiên của mình, iPad Pro 11 inch. So let's check it out. Đầu tiên là iPad Pro 2020 11 inch với chip A12Z 128GB. iPad Pro như là một cái laptop nhỏ và sử dụng Face ID để mở khóa. Lý do mình mua iPad Pro là dành cho việc học tập, chỉnh sửa video và cũng như là thiết kế đồ họa. Nếu các bạn chỉ cần cho việc ghi chép bài và chạy các việc nhẹ như xem phim, check mail hay đọc tài liệu thì chỉ cần iPad Air hoặc iPad thường là ok. Tiếp theo là cái case vỏ bọc để bảo vệ iPad. Món cuối cùng không thể thiếu đó là Apple Pencil. Dùng với dòng iPad Pro là Apple Pencil thế hệ thứ 2, sạc pin không dây trực tiếp trên iPad thông qua Bluetooth. Và iPad Pro chỉ dùng được với Apple Pencil thế hệ thứ 2.
Và khi mình đặt mua online trên trang của Apple thì mình đã yêu cầu người ta khắc tên lên cho mình. iPad Pro có 4 bộ loa, 5 microphone và nhìn chung iPad Pro khá là mỏng và nhẹ. Đặc biệt, iPad Pro có 2 camera thường và 1 camera cảm biến LiDAR. Bây giờ mình sẽ dùng thử ứng dụng GoodNotes. Đây là một ứng dụng rất phổ biến cho việc ghi chép và lưu trữ bài, chỉnh sửa tài liệu. Ngoài ra trong thời gian rảnh thì thỉnh thoảng mình vào GarageBand để làm nhạc như thế này. Đây là một đoạn ngắn từ một bản nhạc hoàn chỉnh mà mình đã chuẩn bị trước trên iPhone. Và trên iPad thì việc chỉnh sửa và làm nhạc trở nên dễ hơn rất nhiều. Bản nhạc hoàn chỉnh sẽ được đăng trong video tiếp theo và đây cũng là phần cuối của video ngày hôm nay. Đừng quên bấm nút like và subscribe channel của mình để nhận thông báo cho những video mới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại.